và Quốc Thuận. Xin chào mừng quý vị đã đến với chương trình Vợ chồng son. Có thể nói là mình là một người sai ở trong tất cả các trường hợp. Khóc cũng không khóc được mà cái cảm giác nó ghê lắm rồi, em không biết phải nói sao nữa. Kính thưa quý vị, chương trình Vợ chồng son được dựa trên format Shinkansen Irasai của đài truyền hình Asahi TV Nhật Bản. Kính thưa quý vị, và bây giờ chúng ta sẽ cùng đến với cặp vợ chồng đầu tiên. Chắc Quốc Thuận không phải giới thiệu nhiều, bởi vì khán giả đài truyền hình rất là quen thuộc với một chàng diễn viên cao to có một cái tên đó là rất dễ thương, đó là Bezzo. Và bây giờ có thể Bezzo giới thiệu về mình chút xíu. Xin chào tất cả các quý vị khán giả đang xem chương trình Vợ chồng son. Mình tên là Bezzo và công việc hiện tại mình là diễn viên. Đã hết. Xin chào quý vị khán giả, mình tên là Quỳnh Trâm. Nghề nghiệp chính hiện tại có lẽ là vợ. Làm vợ. Dạ. Bezzo lớn hơn Quỳnh Trâm bao nhiêu tuổi? Dạ, em lớn hơn Quỳnh Trâm 3 tuổi. Dạ em lớn hơn Dô 3 tuổi. Nhưng mà nhìn Quỳnh Trâm thì lại thấy là nhỏ. Nhìn trẻ. Dạ. Con đã từng bị lầm tưởng mà lúc đầu con nghĩ là chắc 18, 19 à. Tìm hiểu ra thì mới tá quả ra là lố một chục tuổi. Quỳnh Trâm quen Bezzo chắc có lẽ là coi tivi, coi phim ảnh, là biết ảnh cho nên quen đúng không? Thực tình thì em không có biết về Bazzo trước khi mà quen nhau. Tại vì lúc đó em mới về Việt Nam được khoảng một thời gian ngắn. Mà nhiều về là Bazzo chắc chưa vô showbiz hả? Dạ không, vô rồi, nhưng mà thật ra là vợ của con á là bản tính là không có mê những người trong showbiz và đặc biệt là không mê trai đẹp, cho nên là con may mắn, con xấu cho nên là được vợ mê. Cho nên người ta nói là ghét của nào trời cho của đó. Đó rồi sao nữa? Dạ hôm đó là vào một buổi tối thì em đang ngồi ở bên khu phố Tây, em đi với mấy người bạn. Vô tình lúc đó em thấy Dô đi tới, mà em cũng chả biết là ai nữa. Nhưng mà trong cái suy nghĩ lúc đó thì em thấy là ấn tượng nó rất là thoáng qua. Ta cũng không ta, mà tay cũng không tay. Kiểu như thằng này nó là lạ quá, nhìn như khùng vậy. Sorry em nói thẳng nha. Tại vì lúc đó là Dô mặc cái quần ngắn mang dép Lào, quần áo sọc sệt lắm, đi cà lết. Em cũng hơi say rồi. Bạn em mới nói là đây là hot boy gì đó. Thì cái em cũng hùa theo. Ồ vậy hả, anh hot boy hả? Em ngưỡng mộ anh lâu rồi, cho em add Facebook với. Là em chỉ giỡn thôi, mà lúc đó em say nên cũng không nhớ rõ. Thế mãi đến chiều hôm sau á, em mới về em hỏi coi là có nhớ gì tối hôm qua không. Lúc đó Bezzo trả lời sao? Nhớ chết liền á. Thực ra là em trong cái thế là em là người bị dụ, mình cũng phải giả bộ. Tại lúc mình là đang độc thân vui tính, tại sao không tìm tới một mối quan hệ mới, đúng không? Thì lại rủ cô bạn này đi tới một cái nơi gọi là nhảy nhót của giới trẻ. Thì cô này lại rất là sang chảnh và quyết định là không, em phải ở nhà, em không có đi đâu hết á. Thì lúc đó mình cảm giác là mình quê rồi. Lần đầu tiên mà mình bị một người phụ nữ mà từ chối. Thế là thôi dẹp qua bữa đó, tối đó, và mình quyết định lên kế hoạch lập mưu liền, làm thế nào cưa đổ. Có nghĩa là từ cái lúc mà gặp cô bạn gái này cho đến lúc nắm tay là bao nhiêu lâu? Dạ khoảng lâu lắm, khoảng chừng tuần thôi. Một ông chồng làm trong showbiz rất là nổi tiếng, thậm các em gái nhỏ xíu rất là mến mộ, đồng nghĩa với chuyện là hai bạn chắc là trải qua rất là nhiều thử thách, thậm chí là Chắc chắn rồi, cái cặp này chắc chắn là phải nhiều thử thách thăng trầm rồi đúng không? Cái chuyện mà cãi vã với nhau là chuyện hàng ngày, và nếu mà không cãi nhau đó là chuyện lạ, và các bạn bè quá tôi cũng thấy là chuyện bất bình thường, cho nên cứ phải ủa sao hôm nay nhà mày không có cãi lộn. Nhưng mà nếu mà nghĩ mà nói tới một cái cuộc gọi là đáng lẽ là chia ly rất là lớn, là vì có thể nói là mình là một người sai ở trong tất cả các trường hợp, và chính mình là người đam mê cái gọi là cái đẹp. Cho đam mê đến mức nào? Đam mê tới mức là nói dối người bạn gái. Lúc đó chưa là chuyện cưới đúng không? chưa là vợ. Nói dối người bạn gái của mình. Anh muốn nghe em là cái lúc đó là anh nói gì với em? Thời điểm đó đó, lòng tin em gần như là tuyệt đối. Cho nên những cái lần mà đi quay, đi chơi với bạn bè của
bạn trai em thời điểm đó đó, thì em không có bận tâm đến nhiều. Có một hôm đó đó, em mở Facebook ra thì em thấy là Jo đang đi với lại bạn gái cũ. Trước đó thì em lại nhớ là Jo nói là đang đi quay phim chưa xong. Cái em đã hơi không thoải mái rồi, thì em mới nhắn tin là anh ơi, anh đi chơi nhưng mà đừng làm gì em buồn nha. Xong rồi đến 2 giờ mấy sáng á, em mới nhận được tin nhắn trả lời là anh về nhà rồi, anh hứa là anh rất ngoan. Xong lúc đó em cũng tin, em cố đi ngủ thì vô tình thì em lại mở Facebook ra, em lại thấy có một người bạn của tụi em, chung của tụi em luôn, tác cái hình thì thấy Jo kiểu như là chỉ thấy nửa người thôi, là không mặc áo phía trên, rồi tắm ra giường lấy với lại gối là màu trắng. Em mới nhắn tin cho Jo, em nói ủa anh hôm nay anh ở đâu, thì Jo nói là anh về nhà quận 7. Em mới hỏi tiếp là ủa sao em thấy Tuấn tác cái hình nhìn lạ lạ, thì em thấy im luôn. Rồi em hiểu rồi, lúc đó mình bắt đầu tay chân run rẩy rồi, sốc, không biết nói sao, khóc cũng không khóc được, mà cái cảm giác nó ghê lắm, em không biết phải nói sao nữa. Thì em lấy hết can đảm luôn, lúc đó là khoảng 4-5 giờ sáng gì đó, em phóng thẳng taxi qua bên quận 7. Khi mà bước vào nhà em hy vọng là mở cửa ra sẽ thấy Jo trong đó, nhưng mà mở ra thì không có ai hết. Lúc đó đi bỏ rồi đâu? Thì dĩ nhiên là ở bên một người khác rồi. Tức là ở nhà riêng á, thì thường là ra với gối không có màu trắng. Ra với màu trắng thường là khách sạn không, mà hiểu không? Khi mà nhắn cái tin đó cho mình thì mình đã biết được câu chuyện rồi. Nhưng mà nếu như, em nói thật, nếu như là bản tính của bác Dô của những ngày trước thì cái câu chuyện nói cái câu chuyện chia tay với cả Trâm nó rất là bình thường. Nói chuyện không có cô này có cô khác không. Nhưng mà thật sự lúc đó là mình cảm thấy rất là ân hận, và mình nghĩ là mình có nên giấu hay không, hay là bằng tìm mọi cách lấp liếm nó. Và cái thời gian đó mà bác Dô quyết định là chối ngược hoàn toàn. Khi mà em biết chuyện như vậy á, thì sáng hôm sau Jo có nhắn tin tiếp tục nói dối tiếp, là nói là anh ở khách sạn với bạn đánh bài, sợ em giận nên anh không nói. Là suốt 4-5 ngày đó đó, Jo liên lạc với em, nhắn tin cỡ nào em cũng không trả lời hết. Cũng xin lỗi này nọ, em vẫn chưa thay đổi. Thì Jo mới nói là thôi thì bây giờ anh nghĩ mỗi tuần mình nên có một buổi họp với nhau, những gì mà em không thích anh làm á, anh thì em cứ nói ra, anh sẽ thay đổi. Như vậy thì mình mới đi với nhau lâu bền. Chính vì cái câu đó đó mà cái em mới bắt đầu em suy nghĩ lại, em nói người này có tâm. Có tâm thật mà. Lúc đó là có tâm đúng không? Có tâm thật. Xong rồi thì em cũng cố cho qua, nhưng mà thật sự lúc đó em vẫn đang lừa dối bản thân mình bằng cách là em tin là đêm đó không có chuyện gì hết. Em chỉ nghĩ là chắc là đi đánh bài, đi qua đêm mà nói dối em vậy thôi chứ không có chuyện gì hết. Thực ra cái chuyện đó đó, cái chuyện cái chuyện mà có cái người đàn ông, cái người yêu của mình đó, mà họ thế này thế nọ thế kia, thì chắc chắn á, là không có cặp nào mà không có hết trơn á. Chỉ có điều họ dám nói ra hay là không nói ra, và mình biết hay là mình không biết thôi. Cho nên cái chuyện mà sau đó con tha thứ cho ba Rô, đó là một cái việc làm mà đúng hướng của con. Cô nghĩ là như vậy, cũng đủ bản lĩnh con làm được cái điều đó. Nhưng mà cô hỏi nè, cái lúc mà con yêu ba Rô ở nhà con đồng ý không? Dạ. Bố mẹ Lý con do? Jo là cái người mà hội tụ tất cả mọi điều mà mẹ con không thích. Đẹp trai là đã không thích rồi nè, showbiz là đã không thích rồi, nhỏ tuổi hơn là đã không thích nè. Hiện tại bố mẹ con đang sống ở Mỹ, không có gần gũi con gái. Nên khi mà tụi con quyết định cưới á, con gọi điện thoại qua để mà nói với gia đình trước. Mẹ con giống như là rất là sốc, tại vì không nghĩ là sớm và nhanh đến mức như vậy. Vậy còn bên gia đình của Rô là có ưng Quỳnh Trâm không? Hầu như tới ngay cả ngày cưới thì bố của bác Dô vẫn không chấp nhận. Và không tham gia cái tiệc cưới của bác Dô luôn. Ồ vậy à? Hai chồng bạn là cưới nhau là đến hôm nay đó là bao lâu rồi? Dạ hơn 2 tháng. Khoảng chừng hơn 2 tháng nay thì hai bên gia đình của hai em đã có một sự cải thiện rồi chứ? Dạ có rồi. Và thật ra là mà nói là bên gia đình của Trâm rất là tâm lý, đó là một cái điều may mắn của bác Dô. Nhưng mà
có một điều mà Trâm thiệt thòi hơn má Dô ở chỗ là bố của mình lại không tâm lý. Đó là lý do vì sao mà ngày hôm nay má Dô và Trâm ngồi ở đây ngày hôm nay, là cũng muốn thông qua chương trình để bố có thể xem. Bởi vì ngay ở vị trí là người con hoặc là người con dâu cũng không thể nào dám nói với người bố của mình đó là bố phải thay đổi cách nhìn đi, mà không dám nói. Nhưng mà thông qua cái chương trình này, má Dô hy vọng một điều là bố sẽ có một cái nhìn đẹp hơn về Trâm. Bởi vì Trâm là một người hy sinh vì con của mình rất là nhiều rồi, cho nên là bố hãy thương Trâm như là thương con. Bây giờ hai bạn về 2 tháng rưỡi này có cái tụi con còn gây lộn giống như hồi chưa lấy nhau không? Còn ghen tuông như hồi chưa lấy nhau không? Theo con nghĩ nha là sau khi cưới thì Dô thay đổi rất là nhiều. Nhưng mà con có cái sốc gần đây á. Con nghĩ là cái phản ứng của con nó chỉ là bản năng của một người phụ nữ thôi. Thì đến tận năm nay con mới biết được sự thật. Và con cũng biết được khoảng 10 ngày nay thôi. Thì nên cái cảm giác con bị lừa dối trong suốt những tháng qua đau lắm. Cái lòng tin trong con nó chắc chắn là nó không còn 100% như trước nữa. Nên con nghĩ là những cái mà nghi ngờ hay là ghen tuông chắc là nó sẽ bắt đầu từ bây giờ. Nhưng mà con sẽ hạn chế ở mức tối đa. Nếu mà bây giờ con bắt đầu có cái cảm giác đó thì con sẽ là một người cực kỳ khổ. Khổ lắm luôn. Cái đó là cô nói thiệt. Và cái đó là mình lỗ chứ đâu có ai lỗ đâu. Cô nghĩ rằng như vậy nè. Trong cái gia đình của con á, của hai vợ chồng con á, cái người giữ lửa, cái người lèo lái là Trâm, chứ không phải ba Rô. Lý do tại sao cô nói ba Rô là vì nè, thứ nhất ba Rô là người đàn ông, người con trai mà lại có cái tánh vô tâm nữa. Còn Trâm thì lại là ngược lại. Cho nên cô nghĩ rằng á, là cái gia đình con á, mà giữ được hay không là do con. Nhưng mà cô nghĩ rằng á, con đủ bản lĩnh cũng như là đủ cái thông minh để trong cái chiến lược sắp tới. Như hồi xưa là lúc mà ba Rô muốn cua con là phải có vạch chiến lược đàng hoàng. Thì bây giờ trong cái chiến lược giữ cái mái ấm gia đình con á, là con phải có chiến lược đàng hoàng, chứ không có bản năng nữa. Vừa qua thì tại vì tụi con là người của showbiz mà mình cũng đâu thể nào mà mình giấu giếm được những cái chuyện là nó đã xảy ra rồi. Cái cú sốc thì nãy giờ nói mình không muốn nói thẳng vô, nhưng mà ai cũng biết đó là cú sốc gì rồi. Nhưng mà cô nghĩ rằng á, là cái đó nó là rất nhỏ, rất nhỏ. Và cô mong rằng á, là sau cái chương trình này á, tụi con sẽ yêu nhau hơn. Gia đình hai bên, nhất là bố của Rô sẽ hiểu được con dâu của mình hơn. Và kết quả là tụi con sẽ có một em bé mà rất là xinh đẹp. Em có đồng ý với cái sự thay đổi của anh hay không? Hay em muốn gì hơn nữa? Phải để coi chứ. Phải để coi thôi. Một Là ngày trước đâu khi nói để được coi gì. cho Hùng một cái gì. Đó, trời ơi, đó. Con hạnh phúc. Dạ, cảm ơn. Cảm ơn hai em. Tượng đầu tiên kinh dị quá. Bây giờ thôi, không cưới xin gì hả? Vàng ông trả hết đây. Cái nào là lễ độ. Hắn cho bỏ gắt. Và tiếp theo sau đây xin mời quý vị và các bạn cùng gặp gỡ với cặp vợ chồng tiếp theo. Chồng ga lăng Rồi. quá à. Ở nhà chắc ông xã em là rất là ga lăng với em đúng không? Dạ. Phải không? Chăm chút và săn sóc em cẩn thận lắm đúng không? Nhưng mà đôi khi cũng dữ dằn lắm anh. Dữ dằn lắm không? Dạ. Rồi, để coi cái chuyện dữ dằn đó chút nữa đi ha. Dạ. Còn bây giờ hai bạn giới thiệu về mình. Em là Lê Tuấn Thọ, đang công tác tại sân bay Tân Sơn Nhất. Em là Nguyễn Kim Dung, em 25 tuổi, đang là nhân viên công tác tại trường tiểu học. Đấy rồi, hai người gặp nhau trong trường hợp nào? Em và vợ em gặp nhau trong trường hợp là người chị ngày xưa làm cùng. Cô gọi em đi cà phê, giới thiệu em cho một người bạn của chị cho em. Nói chung là em không ấn tượng gì với ảnh hết trơn. Ấn tượng đầu tiên kinh dị quá. Cái lúc mà em vô em nhìn ảnh em nói trời chắc giới thiệu người này chắc cũng phải được. Làm chung với chị em mà chắc là phải được trai lắm. Em vô em nhìn em hết hồn luôn chị. Ủa sao vậy? Vô, trời ơi, ảnh áo đá banh, mang quần đi làm quần xanh đó anh, rồi mang dép tổ ong. Nhìn em nói trời ơi cô gái mặc đồ kinh dị quá. Tại sao em mặc gì kỳ cục vậy? Dạ, do là em mới ở quê vào đi chơi thì cũng không nghĩ là mình phải ăn mặc đẹp, rồi mình
có nghĩa là mình mặc theo cái gu của mình thấy như vậy là ok rồi. Nên là mình không có nghĩ là cổ lại ấn tượng cô xấu như lại vậy ấn đúng tượng không? cái vẻ bên ngoài đầu tiên. Nhưng mà bữa đó thì em thấy sao, đẹp không? Nói chung là em rất thích cái kiểu cô ấy mặc, em rất thích cái dáng của cô ấy là mặc đúng khoảng của em luôn. Có nghĩa là cái phọt của em là cái phọt ông địa đúng không? Rồi đến khi nào thì em mới có cảm tình với ông này? Dạ thì em cũng không có cảm tình với ảnh đâu anh. Cái lúc mà thời gian tìm hiểu nhau á là em rất là thích hành hạ ảnh. Trong những cái ngày tháng mà em quen vợ em á, rất chia cực khổ. Cực lắm hả? Cực lắm anh ạ. Có nghĩa là đi uống cà phê là một tuần là 3 buổi. Nhưng mà đi uống cà phê không bao giờ em đi một mình á. Tại lúc đó có thích đâu. Cho nên là em đi một lần là em rủ 4-5 người vậy đó cho anh trả tiền vậy đó chị. Tiền chơi. Dạ. Đang đi nửa đường, gần tới quán rồi. Bây giờ vợ em gọi điện bảo bây giờ mình đói lắm, mình muốn ăn sầu riêng, mình muốn ăn trôm thái. Bây giờ bạn mua giúp mình nhá. Thế lúc đó cũng không biết là sầu riêng hay là trôm thái bán ở đâu cả. Thế thôi cũng cố gắng để đi tìm bằng được. Đến khi mua được cho cô ấy thì đến thì nếu mà đúng cái sở thích của cô ấy á, thì cô ấy ăn. Không đúng là cô chẹo, cô ấy giận dỗi. Bị hành hạ kiểu đó mấy tháng? Bị hành hạ 8 tháng. 8 tháng. Trời Thôi ơi. đi coi thấy ghét không? Em vậy là quá kiên nhẫn. Mà- Gặp chị là chị bỏ rồi đó. Mà có biết Mà sao không? hỏi à? Nói chung là em cũng thử ảnh xem là anh này quen mình có chân thành không á chị. Nhiều người ta quen nhau, nhiều người thấy người này đòi hỏi quá, cái nói là sao con này đòi hỏi quá thôi tao bỏ. Nhưng mà anh này anh cũng chân thành lắm chị, đeo tới cùng, chiều tất cả những gì mà em muốn. dạ em Đúng muốn là không? ảnh chiều hết. Bữa đó cái điện thoại em nó hư chị, em mới nói là trời điện thoại hư rồi. Em gợi ý cho ảnh á, cái ảnh mới nói là thôi để anh mua tặng em cái điện thoại. Em không chịu, em nói cho em đòi cái gì, nói thôi mua cái gì mà được có chụp hình quay phim rồi lướt Facebook rồi gì được. Cái ảnh mới nói là thôi vậy mua cho em cái con iPhone 4 á chị. Em nói không em không thích đâu, cái em đòi iPhone 5. Ảnh nói là ảnh không đủ tiền đến mua cho em giận, không biết rốt cuộc kiếm đâu ra mua cho em cái iPhone 5 đó. Tôi mua cho cái điện thoại cùi bắp rồi. Nhưng mà cho anh hỏi là lúc đó làm lương tháng bao nhiêu mà dám mua một cái điện thoại iPhone 5? Lương em có chưa đầy 3 triệu. Em suy nghĩ sao nếu mà nhưng mà như chị nói đó, nếu mà chị gặp vậy là chị bỏ rồi đó, nhưng mà tại sao em không bỏ? Em hay quá vậy? Lại lúc đó em thấy mình bị hành hạ nhiều quá, đòi hỏi nhiều quá, thì mình cố trong lòng mình cố gọi là dặn lòng mình là phải tán cho bằng được. Để khi mà tán được rồi mình đá cô ấy cho bỏ ghét. Thế nào là lễ độ? Đá cho bỏ ghét luôn. Bán cho bỏ ghét. Bán cho bỏ ghét. Còn tốn tiền quá mà. Còn sao nữa Rồi coi như là em coi như 8 tháng là đổ hả? Dạ. Là cô ấy đổ hả? 8 tháng là lúc đó cô ấy mới chịu có cái tín hiệu Có cho cái tín em, hiệu rồi dành tình cảm cho em. vậy đó. Rồi sau đó có đòi lại không? Phải tính lại chứ. Dạ có, xém chút là không có cưới xin gì luôn. Bữa đó là một đám cháu em ở dưới Bình Dương lên. một đám cháu đó bây giờ. Cũng vậy thôi. Tại vì bạn thì giờ cháu. Thì đúng rồi. Cháu em mới đi ăn gà rán. Em mới nói là em đang ăn gà rán nè, thôi anh chạy ra đi. Cái nói thôi anh không ra đâu, em ăn lẹ nên em về. Sợ chứ, sợ đó, sợ không? Đúng là có sợ thật. Sợ đúng không? Vì mấy lần trước nó bị quả lừa như vậy rồi. Cái về trễ quá, anh vô anh la em đi đâu? Em đi đâu giờ này em mới về? Đó, để anh chờ nãy giờ. Đó, cái em nói trời anh nói chuyện nhỏ nhẹ thôi. Không có nhỏ nhẹ gì hết, đi đâu mà nãy giờ để chờ. Cái em mới nói hả, trời bạn nói chuyện gì kỳ quá, chưa cưới mà bạn vậy thôi, tôi thấy bạn vậy không được rồi. Cái bạn này nói bây giờ thôi, không cưới xin gì hả, vàng dòng trả hết đây. Trời thẳng luôn luôn rồi, em hỏi tội em mày trả luôn. Trả đây à? Dạ, em đuổi về chị, em đuổi về mà cũng đi về được chừng 5 phút cái hoành vô cái xin lỗi là thôi anh trả, nhưng mà em giận quá em không có chịu. Em không có chịu là Giận xin lỗi. chứ chị, vậy là chị cũng giận dữ lắm á. Em mới nói là không có cưới xin gì hết. Cái anh này anh sợ quá anh khóc. Nhưng mà cái lúc đó bạn khóc là khóc thiệt hay khóc giả? Khóc đấy là khóc thật. Tại vì sao? Tại vì sợ đúng không? hai bên gia đình đã biết nhau rồi, mà lại lỗi của mình đó, mọi người biết mọi người lại cười mình. Sau khi cưới nhau thì như thế nào? Rồi mỗi lần giận nhau có đòi lại tiền nữa không? Em đâu có trả đâu chị. Dễ gì ha? Dễ gì đâu. Trước còn sốc nổi nè đó, còn bây giờ dễ gì?
Ai Rồi. nghe giờ hỏi thật nghe cưới Dạ. nhau về vợ rồi vợ quản lý chi tiêu chặt không? Vợ quản lý chi tiêu rất chi là Một ngày chặt. phát chặt bao nhiêu chẽ tiền? đúng không? Ngày chỉ phát cho 100.000. Tại vì ăn cơm là em đã nấu cho ăn, nói chung là xăng em đổ, nói chung là 100.000 đó là chỉ có uống nước thôi. Nhiều khi anh đói cái gì anh ăn thêm thôi, nhưng mà chồng em có cái tật là ăn sang lắm chị ơi. Thay vì á, buổi sáng em nói là thôi ăn cái gì vừa phải thôi, đến trưa mình ăn nhiều hơn. Không, sáng ăn tô phở 35.000, nhiều khi đói quá 2 tô đã hết 70.000. Trong khi đó em ăn sáng có 10.000. Đó mà anh ăn Nhỏ vậy. con mà ăn cho ấy đó, cho mập đó. Ăn nhiều lắm chị. Thật lòng á, cái tâm lý của em á, là em muốn á, là em sống với bạn em á, nó rõ ràng, sòng phẳng. sòng phẳng. Chứ em không muốn là mình thiếu tiền bạn lại trả cho mình rồi. Có nghĩa là tâm lý bây giờ cho đến thời điểm này là hơi bị ức chế về cái vấn đề là bị quản lý tiền, đúng Quản không? lý tiền chặt quá. Rồi có yêu cầu nghĩa là cho thêm không? Yêu cầu là cho thêm một ngày thêm đôi 300 nữa. Ngày đôi 300 nữa. Thật ra là Thế bây giờ thu nhập thì bao nhiêu mà đòi một ngày thêm đôi 300? Nói chung thu nhập của ảnh giờ cũng 7 triệu một tháng á chị. 7 triệu, 7 Dạ. triệu 7 thì triệu. nếu như một ngày mà 100 mỗi á ngày 100 là 3 triệu rồi. là 3 triệu. Dạ. Thêm đôi 300 nữa thì lố hơn con số 7 triệu đó, Dạ. đúng không? Lấy tiền lương của vợ đắp qua, Đó. Rồi chồng em bù nhiều qua tật xấu. sớt lại mà. Dạ chồng em á hả chị, đi nhậu về mỗi lần nhậu xỉn về là bắt đầu ghen với người cũ chị, nói một câu tôi đâu có bằng người trước của cô đâu, tôi đâu có bằng. Tự nhiên nói vậy đó chị. Trời đất ơi. Chạnh lòng đó. Nói một câu vậy cái đi ngủ. Thế đút suốt ngày nhậu về rồi. nhưng mà phải có ức chế gì đó cho nên về mới nói. Không, cũng có một xíu. Tại vì vậy nè Thuận, anh ấy đến với cô ấy là tinh khôi, trước đó là anh ấy chưa từng có người yêu. Đó. Trong trắng không? đang còn Trong trắng luôn á. Đó, cho Trong nên trắng rằng luôn. á, Nghĩa là trinh nam. bình thường thì đâu có nói được. Những lúc mà nhậu vô là ức. Thực ra cái mong muốn của hai bạn này á, nó không có cái gì lớn lao để mà hai bạn không thực hiện được, đúng không? Đó, sớt qua sớt lại một chút xíu. Còn rất nhiều thời gian ở phía trước để tìm hiểu nhau, để mà có thể là thống nhất, kết nối với nhau trong một cái gia đình hạnh phúc. Đồng ý không? Đồng ý. Ok, cảm ơn hai bạn. Và bây giờ là phần kiểm tra hiểu ý và bốc thăm may mắn. Chúng ta sẽ có 4 phần quà như sau: một bếp ga âm Kiến Kiwa và một máy hút khói diệt khuẩn Kiwa. Trị giá bộ sản phẩm này là 4.500.000 đồng do công ty Mekong tài trợ. Món quà tiếp theo đó chính là một bộ sản phẩm chăn ga gối cao cấp trị giá 2.070.000 đồng do thương hiệu Cusino tài trợ. Một TV Toshiba L4003 mang chất lượng âm thanh sống trong từng khuôn hình sắc nét. Và đặc biệt món quà thứ tư đó chính là một miếng cước nồi. Chửi nồi. Đặc biệt với phần quà tuần này của nhà tài trợ Toshiba, nếu không có cặp vợ chồng nào may mắn trúng giải thì phần quà này sẽ dành cho khán giả xem truyền hình bằng cách theo dõi và trả lời câu hỏi cuối của chương trình trên trang Facebook Vợ Chồng Son. Đó, quý vị khán giả nhớ nha. Còn bây giờ á, thì đến lượt kiểm tra hiểu ý của hai cặp vợ chồng Son Rồi. nha. Màu sắc yêu thích nhất của chồng bạn là màu gì? Màu gì? Vợ chồng bạn thích màu gì? Xong chưa? Màu gì làm cho chồng bạn thích? Rồi quay ra. Rồi, bắt nha. đầu nha. Màu gì chồng bạn thích nhất? 1, 2, 3, quay ra. Màu đen, xanh biển, trớt quớt. Trắng đen. Trắng đen nha. Trắng đen, yeah. Nào xin mời hai bạn thống nhất với nhau nha. 1, 2, 3. Màu vàng đúng không? Mời các bạn. Rồi, Betso và Trâm. Màu gì? Màu hường, lên đi. Cước chùi 1, nồi. Cước chùi nồi. 2. Cước chùi nồi. Cước chùi nồi đã lớn lên. Chùi nồi. Câu được. 1, 2, 3. Cái gì vậy? Ném. Như vậy. Ném. Màn hình Toshiba. Để rơi vào cặp nào. Nào, Đếm đi đếm quý đi. vị. 1, 2, 3. Wow! Wow. Nhìn đi. Vợ lên. Ồ, chúc mừng. Còn ba rô. Đây có lẽ là cái điều mà mình thích nhất đó là cái đồ làm bếp. Cầu được ước thấy chưa? Mà cái này là biểu tượng của sự yên ấm hạnh phúc đây nè. Thưa quý vị, đến đây thì thời lượng dành cho chương trình Vợ Chồng Son xin được phép tạm dừng. Và xin hẹn quý vị vào mỗi tối Chủ nhật hàng tuần vào lúc 22 giờ trên kênh HTV7 để đến với chương trình Vợ Chồng Son.
phố Hồ Chí Minh cùng công ty MCV hợp tác sản xuất.